Xin chào các bạn, hôm nay mình trở lại với công thức làm sợi mì Quảng. Lần này mình xài gạo ngâm xay, nhưng công thức thì các bạn có thể áp dụng cho 100% bột khô, chỉ có khác nhau một tí xíu. Trên màn hình thì sợi mì sau một ngày trong tủ lạnh nó vẫn mềm, vẫn dai, không bị bủn nát. Bạn nhìn lên màn hình, bạn thấy cái lá mì khi cắt ra rất là dễ dàng, nó không có bị dính chùm. Vì mình làm vừa quay phim cho nên mình không có kịp để gỡ, vì mì lá này rất mau chín lắm. Thành ra mình phải xài nhiều khung. Bạn thấy nhiều cái kích thước khác nhau á, thành ra cái sợi mì nó không có đều lắm. Bây giờ mình mời các bạn vô công thức. Mình thì xài 200g bột gạo ra 400g bột ướt như vậy đó. Và 100g bột năng, 100g tinh bột khoai. Tinh bột khoai này có hai loại. Cái loại nó hột to như vậy, có loại hột mịn. Rồi mình lại trộn nó lại với nhau. Bây giờ nếu mình giải thích cho các bạn chú ý cái phần này. 200 gạo thì các bạn ngâm nó 24 giờ, sau đó mình đem mình xay xong rồi mình ngâm cái bột nước đó 12 giờ. Mình để lắng xuống, mình đổ cái nước trong ra. Đến cuối cùng bạn cân lại bột bạn mà đúng 400g thì mình đem vô công thức mình làm. Còn nếu mà bạn xài gạo như vậy á, thì bạn xài 600g nước nóng như vậy, như mình đang làm trên màn hình. Nhưng mà nếu mà bạn xài bột gạo thì bạn sẽ xài 800g nước nhiệt độ phòng. 600g nước nóng này á, vì mình đã có 200 trong cái bột ướt rồi, thì nước nóng này á, bạn chỉ cần bỏ vô microwave 2 phút là nó vừa đủ. Còn nếu mà bạn không có bỏ microwave, bạn có thể nấu nó lên rồi bạn thò tay vô, nó không phải là nước sôi, nó chỉ nóng thôi, hơn ấm một chút. Khi mà bỏ nước nóng vô bột á, dù là bột nó đã ướt sẵn, bạn cũng phải đổ từ từ vô, chứ không thôi nó sẽ bị ốc trâu, khó, mình phải mất công mình đánh ra nữa. Cứ đổ từ từ rồi mình coi nó. Nhiều khi nó bị ốc trâu, nó vẫn còn ở dưới thì mình phải xài cái rây để mình rây lại cho bảo đảm là bột mình nó không có bị đóng cục. Trong công thức này thì mình xài cũng gần 2% độ mặn của nó. Mình xài 400 bột. 400g bột thì mình xài cũng gần là 8g muối. 8g muối thì cỡ 1 muỗng cà phê. Nhưng mà cái đây mình giảm xuống một tí là mình 3/4 muỗng muối thôi. Bởi vì khi mình làm có thể bị hao hụt như thế này thế kia đó, mình không có muốn bị mặn quá. Nếu mà bạn muốn thì bạn đó, mình chỉ bớt nó một tí xíu thôi. Cứ khuấy rồi khoan bỏ nghệ vô. Tại vì mình còn lượt nó qua một cái, bỏ vô dính tùm lum. Rồi sau khi mình xong á, mình để cho bột nghỉ. Tại vì mới cái bột bỏ tinh bột khoai nè, bỏ tinh bột năng vô á, thì mình để mình đúc liền á, làm bánh liền á, thì bột nó không có được nở lắm. Mình để bột nghỉ 1 giờ. Nhưng mà nếu mà bạn xài 100% bột khô á, thì khi mình ngâm bột với tỷ lệ nước là cũng là 1:2, tức là 400 bột là mình cần 800 nước. Nhưng mà bạn có thể xài nước nhiệt độ phòng, bạn không cần phải là nước nóng. Rồi sau đó qua một đêm thì các bạn gạn cái nước trong nó đi, bạn thay thế cái nước ấm bằng đúng vì số lượng. Ví dụ như bạn gạn ra được 400g nước
thì 400g nước đó bạn thay thế lại bằng nước ấm hay nước nóng hơn chút xíu cũng được. Lát mình sẽ giải thích tại sao mình phải cần nước ấm hoặc nước nóng để ngâm bột như vậy. Bây giờ thì mình chuyển qua chuẩn bị để mà mình đúc nó, mình làm bánh. Mình xài cái chảo này, chảo nơi xài trên bếp á. Thường thường mình xài chảo điện, hôm nay mình đổi. Cái chảo này á, nó là 14 inch. 14 inch á là, để coi thử là bao nhiêu 14 inch á là 36cm á. Bạn có thể là bỏ thẳng cái khuôn vô trên mặt nước, nhưng mà chồng chành, hay là bạn có thể kê cái khuôn, kê cái gì để kê lên cũng được. Mỗi cái khuôn á, thì mình đều quét dầu nó, quét một lớp mỏng thôi, rồi mình bỏ nó vô. Mình bỏ như vậy á, thì lát á, mình đổ hơi nhiều nước á, lát nước nó cũng hơi dính vô phía trong mà cũng không có sao. Cái dầu đó là cái dầu mình phi hành á, mình để ra để mình quét cho nó thơm. Dầu ăn thì cũng mà mình xài xong cái này mình nghĩ cỡ 2 muỗng canh là tối đa. Rồi bây giờ mình đổ vô thì cái vá đó là mình cỡ vá rưỡi á. Mỗi lần đổ thì dù là mình đã đổ nước nóng nha, nhưng mà bột nó vẫn bị đóng ở dưới, thành ra mỗi lần mình đổ nhớ mình khuấy lên, chứ không thôi thì lớp đầu cái thì mỏng, sau thì nó đặc. Đó, mình làm đó, mình quay hết cái khoảng mình làm để cho các bạn coi, mình cho nó chạy nhanh lên cho đỡ mất thời giờ các bạn. Nhưng mà mình quay hết là các bạn thấy là không có cái chỗ nào mà không có bị hư gì hết. Nó đó, công thức này là chính xác 100% mà. Ui da, mà nó bay khói mù mịt cái nhà luôn. Mà nó ngồi mình không có thấy. Bây giờ mình coi dòm vô cái video mình thấy, chứ mà nó ngồi mình thấy. Khi mình dỡ ra mà mình thấy cái lớp mì á, nó bung lên khỏi chảo là mình biết mình gỡ bánh là nó không có bị dính. Và bánh đó là mình để qua đêm nó vẫn không bị nát. Chứ nếu mà các bạn mà nó chưa chín á, thì mình gỡ đã khó nè, mà để qua đêm trong tủ lạnh là nó ra bột liền. Nó ra bột tức là mình bỏ vô miệng cái là nó dính cái miệng mình á, ra bột á. Ăn chan nước lèo vô á là nói ra thành ra cháo đặc luôn. Còn cái này á, thì các bạn làm nấu cho thiệt chín đó, như mình dỡ thử ra thì nó chưa nổi lên á. Đó, nó hơi, cái này nó nổi hơi sơ sơ, cái đó là ra là mình biết nó vấn đề liền. Vì mình bánh mau chín lắm, bỏ vô ấy mau chín, mình vừa quét dầu vừa gỡ vừa quay phim không kịp, phải có người phụ mới được. Còn một mình làm không kịp, cho nên mình phải chuẩn bị là cũng là 5, 6, 7, 8 cái khung, có bao ở trong nhà có bao nhiêu khung mình đem hết ra. Khung tròn, khung vuông, khung gì cũng đem hết ra luôn. Còn các bạn làm á, thì các bạn không có quay phim thì các bạn bình tĩnh từ từ. Còn cái này mình làm á, mình để lâu quá bốc hơi hết á, mất công đổ tới đổ lui, đổ nước á. Đó, cái này bạn thấy cái khung vuông này á, nó chồng chành trên mặt nước á. Mình cứ cầm cho đến khi mà mình lắc qua lắc lại cho tới khi cái bột nó đứng lại, nó không còn chảy nữa. Chứ nếu mình nó còn chảy, mình để trong đó nước sôi có nghiêng qua bên đó, cái là bên dài bên mỏng à. Bên dài bên mỏng rất là khó, là bởi vì sợi mì ăn không có được, mà chỗ mỏng nó chín, còn chỗ mà dày á là nó chưa chín, cắt cũng xấu nữa. Nó sôi kinh khủng, khói đầy nhà luôn. Rồi bây giờ mình để cái kê này lên, chứ thực ra không cần để cũng được, nhưng mà mình làm hết sức có thể của mình để các bạn thấy cỡ nào cũng được hết, không có quan trọng. Chủ yếu là cái miếng bánh phải chín và cho đều. Bây giờ mình nói về cái phần mà muốn bánh dẻo á, không bị khô mặt thì mình phải hóa hồ nó, tức là phải cho chín một phần bột. Thì
bạn có nhiều cách để làm chín bột, bỏ lên bếp để khuấy, hoặc là bạn bỏ microwave. Mà khi bỏ microwave là mình phải bỏ nhiều lần, mỗi lần 15-30 giây, rồi mỗi lần đem ra mình đánh nó cho đều. Khó quá, thành ra mình xài nước nóng là dễ nhất. Khi đổ nước nóng vô là các bạn đổ từ từ như hồi nãy mình nói, thì cái bột nó sẽ hóa hồ, cho coi như là hóa hồ, tức là nó hơi trong lại á. Rồi khi mà bánh mà lấy ra, các bạn nhớ quét ở trên mặt một lớp dầu. Đúng ra là các bạn nên lấy ra rồi mình trải, mình lật cái mặt mình tiếp xúc với cái đáy chảo đó, mình để cho trải thẳng nó ra để cho nó khô cái mặt đó đi, thì cái sợi mì á, nó mới ngon. Chứ còn xếp lại như mình á, là chỉ có một mặt ở phía trên là nó tiếp xúc với không khí, còn mặt mà ở dưới á, thì nó vẫn bị, nó không có thoát được khô á, không thoát hơi nước được. Gỡ ra rất là dễ, bạn thấy không? Nhưng mà mình cũng cẩn thận, mình không muốn bị rách đó, mình cũng lấy cái vái dẹp đó, mình để đẩy hết chung quanh, tại vì có thể để lâu có chung quanh nó khô á, mình gỡ không khéo là nó rách đó. Cũng có vài cái bị chỗ dày chỗ mỏng, tay mình dính dầu tùm lum, cho nên mình dồn lại một lần, mình rửa tay cho sạch mà làm, chứ mà vừa làm vừa gỡ không kịp. Bôi lên túc ở trên, tại mình rửa tay á, dính trong tay khó chịu lắm, mình rửa cái mình không có lau tay. Sao nó cũng có mấy cái lỗ gì trong bong bóng, nó nổi lên cái nó bể, nó còn lỗ đó. Tất cả 10 cái bánh, 10 hay 11 cái vậy. Cái này mình xếp làm 3 hình tròn rồi. Bây giờ là dồn đó để 10 cái rồi mình sẽ mình lật lại cái bề láng ra ngoài, rồi mình sẽ là cắt nó ra, gọi là chấm mì. Chấm ra thì cũng dễ lắm. Cái dao như hồi nãy từ đầu video mình để làm, mình không có bật có cái giấy mỏng á, mình bật bằng cái miếng giấy dày, giấy ni lông mà dày á, để cho mình khỏi thay thôi. Ở phía trên mình dán miếng băng keo ở phía trên đó, như vậy mình làm nó nó mau lắm. Chắc là đáng lẽ mình để dài 3-4 cái mình làm luôn một lần á, nhưng mà sợ bể dĩa mất công đó. Mình chưa chắc là làm rồi chấm nhiều cái một lần được không, với lại cái chiều dài của dao nó không có được dài lắm đó, bạn thấy không? Chấn nhìn thích lắm, có chấn hoài à. Nhà nghề người ta chấn còn nhỏ hơn nữa. Cái này chỗ dày chỗ mỏng mình ke luôn 2 cái đó. Mình chiếu tầng, coi như là mình không có bỏ sót cái đoạn nào, mình chỉ cho chạy nhanh lên. Nếu các bạn thấy cỡ nào cũng ra, cũng thành công mà. Thì video của mình chia sẻ như vậy thôi. Thực ra mình làm cái này, cái mì Quảng này là mình làm để mình cúng á. Đấy, bằng chỉ làm 6 cái tô nhỏ nhỏ thôi. Ở đây là nhìn kỹ lại này, qua một đêm nó vẫn còn mơn mởn nha. Đây là cái mâm mình 6 cái tô mì. Rồi, chỉ có vậy thôi. Mình xin tạm dừng ở đây. Nếu các bạn làm, mình chúc các bạn thành công và hài lòng với lại cái công thức này. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại. Bye bye.